Smartphone, laptop đời cũ sẽ mất quyền truy cập Internet từ mùng 1 tháng 10. Hàng triệu thiết bị Android, iOS và máy tính Windows sẽ mất quyền truy cập Internet từ mùng 1 tháng 10 do chứng chỉ gốc kỹ thuật số Identrust GST rút KX3 từ cơ quan cấp chứng chỉ LED Encrypt hết hạn. Chứng chỉ này được tổ chức phi lợi nhuận LED Encrypt cung cấp, có chức năng mã hóa các kết nối giữa thiết bị của người dùng và Internet nhằm ngăn chặn và tránh bị hacker đánh cắp thông tin khi truyền dữ liệu. Sau khi Identrust GST rút KX3 hết hạn, các thiết bị không nhận được bản cập nhật thường xuyên. Cụ thể là các hệ thống nhúng không nhận được bản cập nhật tự động và smartphone có phiên bản phần mềm lỗi thời sẽ gặp sự cố. Người dùng máy tính chạy macOS 2016 hoặc Windows XP FP3 trở về trước. Máy chơi game PlayStation 4 hoặc cũ hơn chưa nâng cấp firmware và sử dụng ứng dụng dựa trên OpenSSL 1.0.2 trở xuống sẽ không thể truy cập Internet. TechCrunch lưu ý. Đối với smartphone, trên lý thuyết, thiết bị Android chạy 7.1.1 trở về trước sẽ bị ảnh hưởng. Tuy nhiên, LED Encrypt đã gia hạn chứng chỉ những máy này thêm 3 năm. Do đó, vấn đề chỉ tác động đến các phiên bản trước Android 2.3.7 Gingerbread, thiết bị iOS 10 trở về trước, máy khách dựa trên OpenSSL 1.0.2 trở về trước, PlayStation 3 và 4 với firmware chưa cập nhật, Nintendo 3DS, Ubuntu 16.04 trở về trước, Debian 8 trở về trước, Java 8 đến 8 U141, Java 7 đến 7 U151 và NSS 3.26 trở về trước. Người dùng cần nâng cấp thiết bị lên phiên bản hệ điều hành mới để tránh gián đoạn truy cập Internet. Đối với những sản phẩm đã quá cũ và không được hỗ trợ cập nhật, người dùng nên thay mới hoặc sử dụng cho mục đích khác không cần kết nối mạng. Một phụ nữ tử vong khi rơi từ tầng 19 chung cư. Người phụ nữ sống ở tầng 19 chung cư Mường Thanh Cửu Đông, thành phố Vinh được phát hiện tử vong sau khi rơi từ trên cao xuống. Thông tin ban đầu cho biết, sự việc xảy ra vào khoảng 5 giờ 45 phút ngày mùng 1 tháng 10 tại chung cư Mường Thanh Cửu Đông, trên địa bàn phường Hưng Dũng, thành phố Vinh, Nghệ An. Nạn nhân được xác định là một phụ nữ sống ở tầng 19 của chung cư này. Vào thời điểm trên, người dân bàng hoàng phát hiện nạn nhân rơi từ tầng cao xuống đất tử vong tại chỗ. Được biết, người phụ này bị trầm cảm và đã có ý định tự tử nhiều lần nhưng được con cái can ngăn. Sau khi sự việc xảy ra, lực lượng công an địa phương có mặt tại hiện trường để làm rõ nguyên nhân sự việc. Mua dâm thiếu nữ 15 tuổi, bắt thêm người xâm hại khác. Trong vụ mua dâm bé gái 15 tuổi, công an đã bắt thêm một đối tượng có hành vi giao cấu với bé gái. Sau khi điều tra vụ việc một đối tượng mua dâm thiếu nữ 15 tuổi và làm nạn nhân bị thương vùng kính, mở rộng điều tra công an đã tạm giữ một đối tượng khác vì có hành vi giao cấu với bé gái. Ngày 30 tháng 9, Công an huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang đang tạm giữ hình sự đối tượng Hứa Văn Yên, 20 tuổi, ở thôn Hoang Thượng, xã Chiến Thắng, huyện Bắc Sơn, Lạng Sơn để điều tra về hành vi giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi. Được biết đối tượng này nằm trong diện điều tra mở rộng vụ mua bán dâm xảy ra ngày 23 tháng 9 năm 2021 tại nhà nghỉ Sơn Vũ, thuộc xã Yên Lư, huyện Yên Dũng. Theo điều tra, Yên là bạn trai của bé gái L, PA, 15 tuổi, ở xã Tam Dị, huyện Lục Bắc Giang. Hôm ngày 21 tháng 9, gã thanh niên đến nhà nghỉ Sơn Vũ để thăm và quan hệ tình dục với A. Về vụ việc mua dâm người dưới 18 tuổi, hôm ngày 27 tháng 9, Công an huyện Yên Dũng tạm giữ hình sự Vũ Văn Hòa, 45 tuổi, quê Thái Bình để điều tra về hành vi này. Theo thông tin từ Công an tỉnh Bắc Giang, hồi 20 giờ ngày 23 tháng 9 năm 2021, ông Vũ Văn Hòa, 45 tuổi, ở thôn Cổ Xá, xã Phong Châu, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình và ông Phạm Văn Phi, 42 tuổi, ở xã Phong Châu, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình đến nhà nghỉ Sơn Vũ để đặt vấn đề mua dâm. Tại nhà nghỉ Sơn Vũ, Nguyễn Thị Xiêm, 40 tuổi, ở thôn Bằng Cục, xã Ngọc Châu, huyện Tân Yên, Bắc Giang, là nhân viên tại nhà nghỉ Sơn Vũ đã người trực tiếp trao đổi, thỏa thuận việc mua bán dâm với giá 350.000 đồng mỗi lượt. Sau khi thỏa thuận xong, Xiêm bán dâm cho Phạm Văn Phi, còn cháu LP bán dâm cho Vũ Văn Hòa. Tuy nhiên trong quá trình Hòa quan hệ tình dục với cháu LPA thì xảy ra việc cháu LPA bị thương ở vùng kính nên Hòa dừng lại không quan hệ tình dục nữa. Hiện Công an huyện Yên Dũng, Bắc Giang đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và quyết định tạm giữ đối tượng Nguyễn Thị Xiêm để điều tra về hành vi môi giới mại dâm.